Chào mừng cô bác, anh chị và các bạn quay trở lại với kênh Cooking with Hana Phùng. Hôm nay Hana xin mời cô bác, anh chị và các bạn cùng với Hana vào bếp. Mình sẽ đổ rau câu sơn thủy theo cách mới. Trước tiên mình sẽ lấy 1,5 lít nước, thêm vào 30g rau câu giòn. Mình sẽ khuấy đều và ngâm khoảng 30 phút. Để làm màu xanh nước biển, Hana đun sôi 150ml nước, thêm vào 10 hoa đậu biếc, mình sẽ nấu 5 phút. Sau đó chắc nước, cho vào 30g đường, mình sẽ khuấy cho đường tan. Phần màu nâu thì Hana sử dụng 30g đường, 10g bột cà phê hòa tan, 100ml nước nóng, mình cũng khuấy cho đường tan. Màu cam thì Hana sử dụng 30g đường và 100ml nước cà rốt. Màu xanh lá dứa thì mình dùng 30g đường và 200ml nước lá dứa. Màu trắng sử dụng nhiều hơn nên mình sẽ lấy 100g sữa đặc có đường và 200g nước cốt dừa. Nếu cô bác, anh chị và các bạn kỹ, mình có thể đun sôi phần này. Chuẩn bị màu xong thì mình sẽ bắt son rau câu lên bếp khuấy đều và đun tới khi rau câu sôi thì mình cho vào 150g đường cát, 1/2 muỗng canh tinh chất vani. Mình sẽ khuấy cho tới khi đường tan hoàn toàn. Bây giờ mình sẽ pha màu với rau câu. Màu xanh lá dứa thì mình cho vào 250g nước rau câu, mình khuấy đều. Màu trắng thì Hana cho vào 350g rau câu. 3 màu còn lại thì mỗi màu Hana cho vào khoảng 250g rau câu. Mình sẽ khuấy đều tất cả các màu này lên. Để những tô rau câu không bị đông lại quá nhanh thì cô bác, anh chị và các bạn mình ngâm vào nước nóng nha. Vì bên chỗ Hana lạnh nên Hana đun trực tiếp trên bếp ở lửa nhỏ. Mình sẽ cho một ít nước rau câu trong vào khuôn và tráng đều. Trước tiên mình sẽ đổ xen kẽ các màu. Mình sẽ đổ xéo khuôn, mình không đổ ngang khuôn giống như lúc trước Hana đã chia sẻ. Mình cứ tiếp tục đổ như vậy cho tới khi 1/3 khuôn. Sau khi mình đổ được khoảng 1/3 khuôn thì lúc này mình sẽ đổ dít dắt theo từng màu. Cô bác, anh chị và các bạn mình cứ tiếp tục làm giống như Hana. Mình sẽ đổ tới khoảng nửa khuôn thì mình quay trở lại đổ từng lớp như lúc ban đầu. Mình đổ được 2/3 thì bắt đầu mình ngưng khuôn lại. Lúc này cô bác, anh chị và các bạn mình sẽ đổ dọc theo thành khuôn. Mình đổ đường thẳng cho tới khi còn khoảng 0,5cm thì mình cho một ít nước hoa đậu biếc lên trên. Mình sẽ để rau câu này nguội và cho vào tủ lạnh 2 tiếng là mình có thể dùng được. Rau câu sơn thủy Hana cũng từng chia sẻ và được rất nhiều cô bác, anh chị và các bạn ủng hộ. Với cách mới này, Hana hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích và thử làm cho gia đình mình vào dịp cuối tuần này nhé. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại lần sau.